rồi vào đây. Chiên tôm su á. Đây là chưa chiên mà mới có Đấy thì em bỏ vào. tráng quà đúng không? Tôm mình đã được ướp gia vị rồi. Xả sủng. Tôm cực tươi nha các bạn nhé. Đây gọi là cái món chiên tôm su như tóc anh học. Tí mình phải gọi anh học ra bảo anh cho một cái mũ đi chai bỏ cái tóc ra, bỏ cái mũ ra để cho anh nhìn cái tóc của anh. Không biết anh học chứ được. Ở đây mới là khâu công đoạn lướt qua để cho nó cứng con tôm. Giai đoạn 2 là lúc nào mình chuẩn bị ăn mình mới chiên đúng không? Ngất vô ra luôn. Thì chuẩn bị đổ cái cắt phong này vào nuốt. Đây là mình đang có một cái nồi gì đây nhỉ? Thôi à? Thì cái là mình đang chiên tôm su như tóc anh học, còn mình thì phải là mình đang đồ xôi su. Đồ xôi con su à? Đồ xôi con su à? Ôi da, hay quá ta. Đồ xôi con su đúng không? Giờ thế hóa ra cái gì su à? Thế mày thuận tay chiêu mà mày? Chiều. Tưởng mày thuận tay pha trái. Trái chiều gì À thế à? để vẫn đó này. Thế đi đường toàn đi bên trái à? Đâu thấy mấy thằng thuận tay chiêu toàn đi đường bên trái mà. Rồi thôi. Mình đang chiên tôm rất là gần cửa hàng của mình. À bạn Hải ơi, mình ở bên đây bạn ơi. Mình đang nằm ở bên đây. Mình đang chiên tôm su. Nào làm cho. Đây làm được. Được. Hả? Có ai làm cho hay làm mình? Làm cái gì em? Đây, cửa hàng mở kìa. Cửa hàng à? Cửa hàng thì không em chiên qua được chị. Chị nó mới chiên thật. Bây giờ thì chiên lướt qua cho nó cứng thôi, nó khỏi cho nó ngấm gia vị đồng tí nữa thì mình chiên. Hiện giờ là mình đang có xả với cả sả tế đúng không? Sả tế là mình ấy rồi, mình ngâm gia vị rồi. Thôi tắt bếp. Ôi thì cứ vớt ra đi làm sao mà phải tắt. Thằng này lại bảo đồ xôi xù. Chị Tiến ạ. Hả? Thằng này lại bảo là đồ xôi xù. Đồ xôi xù là thế nào? Ừ, chiên tôm xù này đồ Đấy phải hỏi xôi xù. đường em biết này. Công đoạn 2 là bao giờ mà chiên đợt 2 là chiên cho nó được. Có ấy bột không? Không mình không dùng bột. Bột không ăn không ngon. Bột đấy ra Mình chiên tôm tự nhiên là mình không có dùng cái loại bột gì cả. bột tí su thôi. Không, bột đưa ăn nó không ngon. Bây giờ chú mang cái ấy vớt vào cái này ra. Cái xả này ra, cả tí nó để bỏ cái này. Cái này được sau mình chiên mình không cần dùng cái này nữa bởi vì nó ngấm rồi. Bỏ luôn. Cái này là bỏ. Đây. Cái này đổ bỏ luôn cái mỡ này luôn. Thế thì đổ hết vào đấy rồi đi đổ. Dày mỡ chảo rồi. Trong này mình rửa sạch chảo để mình chuẩn bị. Thế là mình chiên được.